từ để bà mở cái bánh bao ra nha. Nhìn giống cái sừng hấp bánh bao. Rồi để bà mở cho. Bà mở cho từ từ. Rồi xé ra thử ha. Ồ. Rồi tôi mở ra coi ở trong đó là cái gì nè. Bà mở ra cho con coi nha, bánh bao nha. Ồ, cái này còn được gọi là bánh thầu nha. Ồ, nè con lấy đi nè, bánh bao nè. Kìa giống cái bánh bao thiệt à. Nè bánh bao nè. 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 Rồi bây giờ mình coi review tiếp cái này ha. Rồi để cái bánh bao qua một bên, để bánh bao này qua một bên. Rồi coi trong mấy con này là con gì ha. Rồi có 5 con ha. Cái này là bây giờ cắt ra này coi là trong đây là con gì nha. Chắc phải cẩn thận không là cắt trúng cái con nó kêu luôn. Ồ, cái này là con con này là con ngựa một sừng, nhìn dễ thương không? Con này con gì? Ồ, con chuột hồng nè. Ô chết rồi, cắt vô 2 cái lỗ tai rồi, chết. Tiêu luôn. Cắt trúng 2 cái lỗ tai của con thỏ rồi. Con ngấu trúc panda. Rồi con này con cọp, bé cọp. Oh no. Con này là con cọp. Còn con này là con ngựa một sừng á. Còn con này là con gấu trúc panda. Con này là con cọp.
Con cọp, con thích con nào, con thích con nào? Con thích con này hả? Con thích con này hả? Con này là bạn cọp. Anh Cun ơi, anh Cun à. Con Hung nói hả? Con Hung nói hả? Nè, con cọp nó bóp cọp lại nó dẹp lép luôn. Coi nó phình ra nè. Nè. Chào các bạn cọp đi. Bye bye bạn đi, bye bye bạn đi con. Bye bye. Các bạn hãy nhấn đăng ký và bật chuông thông báo để xem những trò chơi tiếp theo của Cun nha.